một chiếc váy rất đẹp, đi trên đôi giày mòn gõ đánh đất tầng. Đôi tay em cầm một đóa hoa tú cầu, loài hoa khi xưa anh thích. Mình hẹn nhau trên ngọn đồi đón nắng gió. Em có mang chiếc váy đeo cùng anh nhà, chờ em anh nhé. Em sẽ bước đến bên anh gần nỗi. Anh có yêu em không? Nhớ à, làm gì đây, đến đây anh.
chúng ta hôm nay xa rời, chắc em sẽ chẳng vấn vương thêm anh để làm chi. Nói với lòng chúng ta vốn gì chẳng hợp ý, nên thôi cứ thế ta biệt ly. Dù rằng còn ký ức khi ta bên nhau chẳng thể cố xóa đi. Ai yêu anh bằng em, vậy mà anh đã buông tay trong khi em vẫn còn yêu anh. Sao anh quá nhẫn tâm